Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong tinh nghịch, ở những tập gần nhất, chúng ta đã thấy sự xuất hiện của Viêm Lôi Tử rồi phải không? Và ngay khi xuất hiện trong mạch phim, Viêm Lôi Tử đã lập tức hé lộ bí mật về kế hoạch của lão, đó là kế hoạch chuẩn bị tấn công Liên minh tinh vực. Lão hận đến nỗi để lại một câu thề cả đời, ngày đại trận luyện thành, lão phu sẽ quét sạch Liên minh tinh vực. Trọng Huyền Tử, người chết cũng không có chỗ chôn. Thế nhưng Viêm Lôi Tử có nằm mơ cũng không ngờ tới, trận đại chiến phục thù do lão dày công vạch ra suốt mấy vạn năm, cuối cùng lại bị con khỉ lông đỏ Thác Sâm quấy phá đến mức hỏng bét. Vậy thì rốt cuộc chuyện này có uẩn khúc gì và kết cục của tất cả ra sao? Hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút đi tìm hiểu nhé. Đầu tiên phải biết rằng, Viêm Lôi Tử thời trẻ vốn là người bản địa của tinh vực Liên minh, thậm chí còn là một trong những thành viên cốt cán thuộc trưởng lão đoàn của tu chân Liên minh. Năm xưa vì ngưỡng mộ tài năng của đại trưởng lão Trọng Huyền Tử, lại được đối phương nhiệt tình mời gọi, lão đã gia nhập tu chân Liên minh. Nhưng ai mà ngờ được Trọng Huyền Tử, cái gã không nói võ đức này, lại thừa lúc Viêm Lôi Tử đang bế quan tu luyện mà phản bạ, cướp mất đạo lữ của người ta. Không chỉ vậy, Trọng Huyền Tử còn hạ lệnh truy đuổi tới cùng. Viêm Lôi Tử phải trải qua thập tử nhất sinh mới trốn thoát được đến La Thiên tinh vực. Lão âm thầm lập độc thề, có ngày sẽ đánh sập tu chân Liên minh, lấy đầu của Trọng Huyền Tử để báo mối thù phản bạ năm xưa. Chặng đường gom quân và khởi chiến rất gian nan, nếu chỉ dựa vào sức một người, làm sao lại đối kháng lại cả một thế lực lớn. Lúc bấy giờ, con bài tẩy duy nhất trong tay Viêm Lôi Tử là thân phận cựu thành viên cốt cán của tu chân Liên minh, giúp lão biết được hầu hết bí mật cốt lõi mà thế lực này nắm giữ. Năm xưa, khi tiên giới sụp đổ, tu chân Liên minh là thế lực đầu tiên xông vào, vơ vét được vô số pháp thuật nghịch thiên và trí bảo truyền thừa. Những thứ này đối với Lỗ Phu Tử, người duy nhất ở tinh vực La Thiên đạt đến tu vi không niệm sơ kỳ, có sức hấp dẫn lớn đến mức nào là điều dễ hiểu. Chính nhờ có sự chống lưng và đánh giá cao của Lỗ Phu Tử, Viêm Lôi Tử mới lập nên thế lực của riêng mình, đó là Lôi Tiên Điện. Lão không ngừng tìm kiếm và bồi dưỡng thế hệ trẻ tài năng tại tinh vực La Thiên. Hơn nữa, các lôi tiên sứ giả này đều có mối liên kết chặt chẽ với các viễn cổ gia tộc. Nói cách khác, Viêm Lôi Tử lúc này đã có năng lực hiệu triệu toàn bộ các gia tộc ở tinh vực La Thiên tham chiến vì mình. Để phá vỡ vách ngăn giữa hai đại tinh vực và gia tăng thực lực, lão đã vô số lần tiến vào lôi chi tiên giới để luyện hóa các mảnh vỡ đại lục. Về sau, lão còn dùng những bí mật mình biết để lôi kéo Thanh Thủy Tiên Quân, người có thực lực vượt xa Toán Niết đại viên mãn thông thường, gia nhập trận doanh của mình. Giai đoạn sau, Viêm Lôi Tử dùng nộ hỏa của Vọng Nguyệt kết hợp với mảnh vỡ đại lục để xé toạc vách ngăn hai bên, đại chiến kéo dài mấy trăm năm chính thức bùng nổ. Cục diện giằng co của hai đại tinh vực, thực chất trận chiến này là La Thiên đánh với tu chân Liên minh, chứ không phải đánh với toàn bộ tinh vực Liên minh, bởi vì bên trong tinh vực Liên minh gồm có 3 thế lực lớn, Côn Hư Thánh vực, Tứ Thánh Tông và tu chân Liên minh. Ngoại trừ tu chân Liên minh ra, hai thế lực còn lại hoàn toàn không thể nhúng tay vào vũng nước đục này. Thực lực của tu chân Liên minh ra sao? Cường giả đứng đầu của họ cơ bản chỉ ở mức Toán Niết đại viên mãn, ngay cả Trọng Huyền Tử cũng mới chỉ ở mức Thiên Nhân Suy Kiếp, chưa bước vào bước thứ 3. Nhưng điều đó không có nghĩa là tu sĩ tinh vực La Thiên có thể dễ dàng gạt nhẹ đối phương, bởi vì sư tôn của Trọng Huyền Tử là Lam Bản Tử vẫn còn sống. Tu vi của người này tuy ở mức không linh, nhưng trong trận đại chiến giới nội, giới ngoại lần thứ nhất năm xưa, để giữ lại một mồi lửa cho tu sĩ giới nội, lão đã dùng chút sức tàn cuối cùng bảo hộ toàn bộ tổng bộ tu chân Liên minh và lập nên một tòa phòng ngự đại trận. Nếu không có việc gì động trời, lão sẽ không dễ dàng bước ra khỏi tổng bộ. Trong suốt mấy trăm năm chiến sự kéo dài, tu sĩ La Thiên đã nhiều lần đánh bại cường giả tu chân Liên minh, thu phục hàng loạt tu chân tinh và phiến đóng bắc vực của Liên minh. Thế nhưng họ vẫn không tài nào tìm ra vị trí cụ thể tổng bộ của tu chân Liên minh, mà dù có tìm thấy, với thực lực của họ cũng không thể đánh sập được phòng ngự. Cộng thêm việc về sau Thiên Âm Tông vốn trực thuộc Liên minh tuyên bố độc lập, tinh vực Liên minh dần hình thành cục diện giằng co giữa 5 phe phái: Đông, Tây, Nam, Bắc, Trung, lần lượt do Thiên Âm Tông, Côn Hư Thánh vực, Tứ Thánh Tông, tu sĩ La Thiên và tu chân Liên minh chia nhau chiếm giữ. Chiến sự đến mức này, đối với tu sĩ La Thiên mà nói đã là một trận thắng lớn, nhưng với Viêm Lôi Tử thì không, bởi từ đầu đến cuối, lão đến cái bóng của Trọng Huyền Tử cũng chưa nhìn thấy. Vương Lâm nhúng tay vào cơn ác mộng mang tên Thác Sâm. Giai đoạn sau, khi Vương Lâm phát hiện thời gian phong ấn của Thác Sâm chỉ còn chưa đầy 100 năm, thế là Vương Lâm đã tung tin đồn về việc Chu Tất Tinh sở hữu vùng đất của thần ra ngoài. Hắn muốn lợi dụng lòng tham của các thế lực đối với sức mạnh của thần để hợp lực trừ khử hiểm họa này. Nhưng vạn lần không ngờ tới, Vương Lâm đã đánh giá thấp năng lực chiến đấu của khỉ lông đỏ Thác Sâm. Trong trận chiến đó, tu sĩ bước thứ 2 bỏ mạng vô số, vô cực tử, kẻ chỉ còn một bước là tiến vào bước thứ 3, biến thành chất dinh dưỡng hồi phục thực lực cho Thác Sâm. Thì Âm Bát Vương với tu vi Toán Niết tiến vào, kết cục chỉ có 2 kẻ sống sót trở ra. Ngay cả Viêm Lôi Tử cũng suýt chút nữa hồn phi phách tán, may mắn vào khắc quyết định được Lỗ Phu Tử ra tay cứu thoát. Đánh giá của Thác Sâm dành cho bọn họ chỉ vỏn vẹn 4 chữ, đó là một lũ phế vật. Thậm chí, Thiên Âm Tông còn bị gắn mác không bằng phế vật, vì phế vật dẫu sao vẫn là người, còn Thiên Âm Tông chỉ là một lũ người không ra người, quỷ không ra quỷ, còn không bằng cả phế vật. Vương Lâm vừa nhìn thấy cục diện này, ngay cả chiến lược đỉnh phong của hai đại tinh vực cũng không làm gì được Thác Sâm, hắn liền nghĩ:
Sau này, tên khỉ lông đỏ kia mà thoát ra ngoài thì ai mà chịu nổi, cái tinh vực liên minh này các người thích ở thì ở, ta không ở nữa. Thế là Vương Lâm dứt áo ra đi, viễn xứ đến Vân Hải tinh vực để tìm kiếm cơ duyên nâng cao thực lực. Trong khi đó, các tu sĩ tinh vực La Thiên suốt trăm năm nay vẫn không hề biết nguy cơ đang cận kề và tiếp tục sa vào cuộc chiến giằng co vô nghĩa với tu chân liên minh. Về sau, Tháp Sâm chính thức phá vỡ phong ấn bước ra, hắn vừa xuất thế, gặp ai là nệ người đó. Một lão giả bước vào bước thứ 3 của Côn Hư Thánh vực, vừa gặp đã thân tử đạo tiêu dưới tay gã. Thanh Long Thánh Hoàng với tu vi thiên nhân suy kiếp bị gã nện cho mất tích không rõ tăm hơi. Vô số tu sĩ của cả hai phe La Thiên và Liên minh thương vong không đếm xuể. Nói tóm lại, anh Sâm tấn công vô biệt biệt phóng, ai ngứa mắt hay không ngứa mắt thì cứ nện là xong việc. Suy cho cùng, lúc người ta còn ở trong đất của thần thì các người đứa nào đứa nấy đòi đến thu phục, rồi chính chủ bước ra rồi sao tất cả lại tắt đài hết thế kia. Đến cả Lỗ Phu Tử cũng sợ tới mức không dám đó mặt, lủi thủi trốn về tinh vực La Thiên. Tình cảnh này giống hệt như hai đứa con nít đang hăng máu đánh nhau, kết quả một người lớn đi ngang qua lao vào tát cho mỗi đứa một phát nổ đom đóm mắt. Hai đứa ăn tát ngơ ngác, khóc lóc om sòm chạy về nhà tìm mẹ. Đến đây, trận đại chiến kéo dài mấy trăm năm giữa hai đại tinh vực khởi nguồn từ một người phụ nữ đã hạ màn một cách đầy mơ hồ và lãng xẹt như thế. Còn Tháp Sâm vì nôn nóng tìm Vương Lâm nên đã rời đi, tiến thẳng ra giới ngoại. Viêm Lôi Tử tính tới tính lui, ngàn tính vạn tính cũng không ngờ nổi trên Chu Tước Tinh lại ẩn chứa một vị sắc tinh khủng khiếp đến nhường này. Chỉ có thể nói anh Sâm của chúng ta quá uy tín. Bạn nghĩ xem, một người đàn ông gánh hơn nửa bộ truyện hơn 1000 chương với danh hiệu vô địch thì làm sao mà không bá đạo cho được. Đúng là trong mấy tên tu sĩ, Viêm Lôi Tử thật đúng là thảm nhất. Gặp anh khỉ lông đỏ thì làm sao mà gặp may được, đúng không nào các bạn? Và liệu rằng các bạn còn tò mò thêm gì nữa không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!